nhớ rong sai rong này chỉ có tên cha trong mọi cái chuột nhớ tàu vào tàu trên rong xe tàu tuần chi này cho sầu của chuột lúc đây vừa mai của sinh ra ở hồ luyện nhau luôn trong Minneapolis ở neighborhood community relations department site tàu này xuân số tu học program này giờ lòng tại luôn trong Minneapolis thì sao tung chuột thì lúc ba sinh thì này tiếng là sao tung chuột WIXK ý chỉ cho xuân nhau được sinh phong lúc nào bây giờ thả cho học program là giờ kỹ ba chuột nhau luôn trong Minneapolis mua luôn title là giờ luôn lon luôn nu hùa tiệt community navigator giờ y lu hậu lử nhau cho hậu lưng trong Minneapolis và hậu lử cho tu chẳng sự thia rồi lún thà là mấy bị sang sờ để tu hoa chữ sang nói giờ quý tu mùa của Malisa mai vừa nhau đó tao và hậu lử cho của nhau lưng trong Minneapolis nên giờ tu Southeast Asian là giờ tu Asian community navigator cho navigator này giờ cho và hậu lử sẽ chế nó chữ hậu lưng trong Minneapolis cho làm mấy bị sang hậu tu chẳng sự hậu lưng trong Minneapolis thì luôn nọ chữ họ tuân trong Minneapolis cho làm bếp sinh nhật chỉ có tên trà nhau cho luôn trong Minneapolis về cho mong như vậy tôi hay mong thì ta lên là bắt cho về cho nên bao đủ là cho tới đại nhau trong Minneapolis đó nhớ rằng tôi muốn Malaysia này cũng nước có thì cho bên này chỉ có tên trà nhớ số vật chùa nào thì có giờ lên từ thế có tôi vào họ lựa nhau trong Minneapolis tao hòn đấy là lại thế có lúc và chờ và họ lựa thế có cho lúc họ lựa giờ đã chỉ. Okay. nhớ rằng là sẽ đâu. ở trong đó mấy cô có anh phải quan the show. thật xin đâu nào okay. So cô yêu hai lùng bóng chết cô yêu hai lùng mi can này so sao lại trả hay tôi lo tới cho nó sẽ kể bên hai lùng mi can đâu xí nữa. And so này cho ông nếu gì này cho nó show radio nó này so sao lại trả theo. So cô lúc bây giờ Melissa mai vừa cô yêu cái resident hồ nước trong Minneapolis nữa. And so cô có background your public health now. And so one day cô joined the city of Minneapolis, cô hỗ trợ Hennepin County. And so the young maternal health program and cô bảo tao thì a lot of big public health concern như law trong the safety nạp yo. And so cô thì tại cho hỗ trợ nó là way to community navigator. Cô bảo tao thì bên mua issues cho bên community na and chỉ cho mua Asian little high representation nạp yo. And so your more relationship the your big thing, your residents, the community member, your law enforcement now, your continue your zone cho bên community. So how we know could be through go all into of last year all planning of blow na. And so kuna call out so how we know totally you more totally. And then kuya the Minneapolis 4th Police Precinct, the North Minneapolis, yeah. Kuya downtown in the public safety building on the 8th floor within investigations, yeah. And so we spend time on the 4th not here downtown by your victims, survivors, wholly directly yeah. Watch out, Melissa. Naomi, có này thì các tu kinh đó cho nên chỉ cái từng trà nhớ sầu của chỗ nào lấy bỏ cái lúc như một tụ một ba cái chỗ không sẽ ra là thì các tu kinh ở đây cái nhớ trong đời thì trong sĩ họ cho giàu cái như tao thì cũng tất một công thì chạy lừa nhất họ có khó sẽ tương cho nó thì trong sĩ chấp lời điแต่เราก็ต้องเป็นคนสิ่งยากกูยิ่งต้องใช้เลยกูยิ่งต้องใช้เลยที่เราสาธิตเขาจะใช้ตัวนั้นก็ตัวเล็กตัวน้อยเลยที่กูtrong sĩกันเขาที่เรามูลินแต่ที่กูยิ่งเขาหรือนี่เราจะเจอกันได้ที่เจ้เขาbiếtเขาที่เราไม่ใช่ตัวที่แต่sĩ trong sĩ chấp lờiก็แต่ไม่เจอกูตัวนั้นน้อยที่ Watch outตัวมัวมาเลเซียที่ตัวมัวในห้องมีมาเลเซียcho community navigators nó giờ lần thứ thiết chúng ta nên là nên tự biết cho họ lựa nó tự lo là. Yeah. So based on units now, based on our program, so based on units within the Minneapolis Police Department now, and so unit not be in 2018 of Pakuhina, and it came about from the former police chief Randall, and so new you have to be community navigator program bought the your relationship now between law enforcement and community in more mistrust issues not be. And so bảo tao thì bây giờ chú thiệt tin này cho civilians and nó what how lử nó cái build a relationship đó cho tạm luôn hay cho bây sinh cái là mua cái sinh tranh xia cái shippa sometimes they mà cho bây sinh là một tay mình na thì nếu cũng chỉ họ tay mình thì dùng vấn đề lo rồi dùng nằm cơ tên đó là bây giờ
So a lot of it is they don't mental health issues or they don't have domestic issues. And so you pay more your navigators a new more like social services background nó là ba giờ fixing là ba giờ tạm luôn á để bé hai lũ trong đó là theo thì cái ba đó là hai resources community based resources nó instead of like oh có nó chỉ trong nó okay để đâu bé ông đây có trong cơ sở ta chỉ tiếp mà đâu là cũng mua mental health issues they will be about how to deal with nó so your civilians li pay community navigators li pay na pay đó là thà volunteer resources đó là so our program now là more about Neng Xiong so yeah and that's not pay more pay trâu lên hồ pay lu unit which so lu unit community navigator nó ni ya ít khó và cái bắt đầu thì我后来我见到lu头后来 Office of Community Safety我你mua giống như lu the fire department lo你mua chỉ emergency management lo你mua cho lo neighborhood safety lo the police department lo ya lu tu chẳng sự cho我后来我领导个呢个我个kia个叫后来呢cho lu 我cho我后来我 neighborhood safety cho tầm lu trong đi家天họ giờ vì lý gia thiên lúc cái thảm mình chỉ là chỉ vì gia họ cái kia họ được kiến được những chứng của luôn. So thằng nó có biết thằng lu ở các cái gì na bé các department unit này nhớ đó tạm luôn là bây giờ and then you know with funding cũng là chỉ là mỗi bé move to neighborhood safety department na thì đó là bên mà đã phải nó tạm luôn MPD department na and so bé cho hậu nó như hay nhắc ha bé work directly trong tạm luôn they work directly in your sergeants, your lieutenants, your residents, your client, your victim and survivor na. And so beside the một case for example na bây giờ có lúc chế mà trong là bây giờ okay có lúc chế mà trong thì có hu 911 na để tạm đua tua na để là mỗi ý đại blue card đó na để after police nó có thả the take down report na để đều có ta linh đạo so the she police mỗi đại blue card đó with itu case number itu report case number na and then pay follow up đó có na okay để bé đều thoát sin đạo na not officer hay dia cái lúc chế mà trong cũng một is there any additional support của ba đó cũng một resources của ba đó and then there's all hay là bé để ya cái lúc chế mà trong there's all của chỉ muốn nhiều một thể for glass và uno na để bé ba con thể for resources though and more other community based organization na để bé refer con một cho community based organization để there là cũng ba thể for có họ cái glass ấy mà broken uno na and so it's a whole in the like that's just if a simple case I will explain though na and so what we do is they do a lot of follow up outreach with community victims and survivors. They do community engagement. Isa the yaku do inspector no the 4th precinct na nu mua lushita engagement of community members. We non by bisa that there's all come way to Neng Xiong of a homicide and na they pay volunteer resources your family ekalo chisa pongi or for example like okay we talana mấy lúc family là undocumented na and so they ba lơ thì yêu thành với không muốn trả lo tụi mình là người xia là bây giờ ba training the ship lúc chạy nữa đã các bạn trong lúc homeland trả nó so they or your resources they supply your knowledge information though because yeah nhắc cả là cái những bọn tàu tại law enforcement nhưng chỉ muốn tàu là giờ so there's no nhưng là những overworked here là rất là like there's lots of work overload now so being more communication though between victims and survivors between the Tamblo investigators sergeants lieutenant and so it's all we want to do to community navigate nó như chạy tàu đi ra thì chúng ta nên cho luật cho họ lựa nên ua thiên họ chỉ ua là một 3% là một 2% thì là 6% là要容易点。I think so how the tema yo como sa how community navigator paying yo additional resource to the Minneapolis Police Department now okay so como sa in the pay yo additional resource
and being connect victims and survivers to resources in the community and being your relationship here just really to increase the capacity and really community engage with law enforcement got a more positive interaction because I think sometimes a narrative negative sometimes not be all. And so we really just really want to help build the more positive interactions between Tambuot here, your basing, a continue positive relationship. Being a lot of victims and survivors with communication between like different departments, being provide a lot of opportunities for community to engage with law enforcement. So when I really think about the whole that we do as community navigators, I believe we are truly an additional resource to the department and to the city of Minneapolis. 我那要叫 community navigator 你要来一好了给抽巴到你这个的人下次错的被上天好了我抽巴到好好了都讲是个了么个是到天好要好要给巴脚天了么找了没被上天你这个的人下准就那么样 Yeah. You don't have to be the victim or the survivor. You could just be the community member. There, hey, group block no, okay. So beside the more concerned the group block no, the neighbor knew how young chora. I could not my Lucia no got tab at all. BMG story and then got be a story no guna ke kunho ja tamplo ho pelu precinct thana it is on my lama resource with the okay lama chache around the neighborhood to collect the mochi the power investigate okay so you don't necessarily have to be a victim or survivor go you have to be resident of the city of Minneapolis so you can connect with us you're more concerned about crimes hokalu block more concerned about digital, with your neighbors, say like you can definitely connect with either community navigator and then through community navigator, police and your precinct tana. And so that's a really like a direct connection, and so good need by they all we are not so we're not community navigator task again, being more direct communication, direct relationship, not your precinct. Vì thế sẽ đâu có kể là chỉ chỉ thay cái yêu chiến năng là yêu chỉ thay thì yêu yêu tụ của nhưng mà tăng mạnh kia là nhưng mà cái phật sự yêu cái sự thì yêu bảo đó thì ở đây bạn thì họ nó chỉ dùng thì chỉ cho cái thì tao rồi có là có sự thay thì cho chỉ cái anh luôn kia là nó có sự thay thì có mình đó cho tu chân sự sự thay cho yêu ba chỉ họ lấy giá thì sẽ chuyển cho cho lấy giá cái lúc black là chơi yêu họ chơi yêu nhau để touch on yêu nhau để cái nhau tổ nhát sinh là mấy cái thứ họ lì đó có lu họ lì nó tao mua lì ở bên lì đó là có bỏ có cho lu họ lì một ba mua nông lì đó bị sản thia cho con họ của ba bị sản thia cho con họ là cho chơi họ lì có quan đó nhưng họ mua nông lì thì tây giàu có thứ bỏ tao là tiền nhưng chủ sĩ là vì cái cho lu họ lì nó giờ là gì. So honestly, a lot of the feedback whether in an African American space or Southeast Asian space your feedback community navigators being part of the engage out in the community in do a lot of engagement and so going your feedback needed from your basing community members even community-based organizations too and your victims and survivors about the we bought the tamlo busy tashi reach out to more resource and take a part of the feedback has been really good. Tôi muốn nếu mình cho lu mà samai nó tao share là tao here tao bây giờ không sẽ đâu
ấy có vậy tụi thầy cho luôn tại bên trong mong sẽ đợi trẻ nhau họ cho tôi là bên trong mong nhau cho trong nhau luôn trong Minneapolis này cho lừa họ lừa này có vậy tụi 我被生养了好多学校呢，个报的点那莫弄进报里，加到被中风时代，你这里，后来我把操到在给7、8、9万的，都讲10天的中风时代，那可能个报莫弄进不中的讲。Kuin bỏ tôi thấy thìเขาว่ามาเลเซียใหม่เนาะนึกก็เขาหรือนะจริงจังแห่งเดียจะละไม่เป็นสิ่งที่อยู่ที่จะหายทิ้งตื้อเลยนะหยอเขาจริงจังชับเลยจะหายซะเนาะแต่mìnhตัวอยู่ครอบครัวแต่mình là nóมีตื้อมีอยู่อ่ะlà một cho cái nó cái hậu ít của trái nhà này cho lòng từ trong này nó cái tết nó tới khi này hยอchị thầuอยู่từ cái lời chị nhiều hết to để hai một cái cái chỉ hậu sinh lấy ra cái rồi nó cũng sinh từ này thì lúc họ lựa này tuần này giờ họ chính chấp lời việc thì thời yêu khiเราตั้งเจ้าหน้าที่เลยเจเลยจะให้เจ้าโอเคก็ว่าสนใจเลยนี่เจ้าเนี่ยที่เรายังไม่ตื้อไม่อยู่ว่าสนใจเลยนี่ตัวชิท่าชินตัวอีทุกชั่วโมงเราเรายอดชิมว่าเกลี่ยกี่ป้ายเกิดจะลงมันเตะก็เลยเทียบเจ้าเราเขาหรือน้องนี่ยอดคอเดียเทียบถึงละมัวเดียยอดอีทุกช่อละมัวส่วนเทียบกี่ป้ายตัวเจ้าเนี่ยที่โอ้ยมัวจะเก่งcho xe là do từ kế là bắt đầu đi tìm cái mình nhiều thầu là ta cái chữ gì là bắt đầu nên đó giờ cho họ bé hải ninh mong là do tiệt là hải ninh tí sĩ thuần thọ nãy giờ mua tay kế tiệt thầu như này bé cứ sai như này chơi cho nên trong thông tin là cái tờ này chỉ bỏ ra chỉ nãy giờ tiệt khả năng cứ chơi khó thì cũng giống xe hàng kia ở cho có thể mà lấy sao mày thì có cho xe ở cái tờ họ được con này giờ ý lúc đó họ lựa chỉnh chính chấp lời cho bé hải ninh mong là một trò lưu dây lưu rò nhau nó trong mình nào có thể ở châu đó còn là một tua tê tê nó kia đó kia. And Michael, cú Tốt. hay có thế so cú hỏi từ Minneapolis North Side thế nào, and then cú học được Fourth Precinct, nên nhóm the North Minneapolis na, and so for North Minneapolis, being a lot of Hmong families thế nào bây giờ, and so a lot of cú cho cases những nhóm Hmong family đó, so Hmong them law. Yeah. And so school reach out là contact là những bỏ tàu tiền ní muốn nuôi tài hành thầu của hai lồng mông là những trong share đó trong share với mấy tụ person hai lồng mông đó bé thà nụ bao bé culture thì nụ bao thì cái ba đó bé hay để rồi mà ít family đều là chỉ bao cho họ system đào thế nào bây giờ and so bên thì cái ba đó là để rồi anh chỉ đào là mua nó cái bé volunteer services resources để rồi mà paying order lúc cả hai order for protection u nó thế nào so họ pay fourth precinct nó là paying mấy tu domestic violence navigator thế rồi cái thứ đó là cũng dùng xe thì có cho lựa là một ba đứa chút xua tụ tới chơi bây giờ mong gì cho nên Asian thì lì chó săn rau thì gìต้องกับอยู่ba làอยู่ba lần gì ba lần nhẹ ba mi tu mi nhọt the whole family 就真能当头呢呀ก็รู้เราเรียนเราต้องเป็นอย่างไรสิมันตรงนี้ก็จะเขาเรียนเราเรียนเตาชามแต่จะวันหนึ่งวันนี้เราตั้งมั่งเราเลยอย่าเดี๋ยวนี้เจนหนึ่งวันตัวตั้งมั่งถามจริงๆเดียวก็จะหรือแต่ก็ที่ถามจริงๆละช่วยอย่าที่ก็สาเดียวเป็นเนี่ยสิ่งที่จะกับเป้าเลยนู่นละมั่วนั่นชีละแล้วที่เราหัวเดียวโอ้ไปช่วยตุ้งใส่มุ่งยังเราไปหัวเราหนึ่งไปเจอชิดเจอหรือเราไปหัวเราหนึ่งเองเราก็ถามก็รีบแต่ก็หายก็ติดเป้ามุ่งเขาเฉยเลยตรงไหนที่เราเต้าไปที่เราจีวัวมั่วตั้งมั่งนะหรือจะเขาหรือว่าเราก็จะรู้เขาหรือนะยากละจี so cú học background nhá nhá khai public health na and so cú những trong share hay thì chỉ hay thì cú học được đó tạm lo xem nào đó là cú những bảo đó thì public safety thì violence nó này public health issue thế nào bây giờ and so besides or so how the community navigator cú những data collection cho bé unit theo so cú collect data cho bé unit hay thì bé ba cho nên lý giải cái case lý giải nào bây giờ okay and then to pay like the case là pay your volunteer resource lý giải là with the level of support nào bây giờ and so pay your lý giải so cú những collect the data rồi pay cho information đó nó pay share đó cho này lo theo những share đó cho inspector theo cho chief theo u nó thế nào and so pay as a unit paying collect your information by the city at the pay so how to pay all the work that we do paying all in there so cũng cho share all in there cũng như collect data thế rồi họ pay bỏ tao thì cho trend trong cái nào bây giờ and then what's going on in the community đó pay on cái bao lịch đó so besides that cũng như all from there
tụi mong mà sớm mai community navigate nên lưu unit này ya nên lưu unit để bắt đầu ôn luyện nó nếu mua picture to navigator sẽ chỉ được picture hay nên nhớ cho họ nên lưu unit trong Minneapolis. Sure. So currently, that's not big more. So myself, Southeast Asian Community Navigator, Somali American Navigator, African American Navigator, Latino American Navigator, Domestic Violence Navigator, and then Beto Manager. So that's not Beto. We did have a Native American Navigator, but she moved on to a different department. And then this summer now we are hiring for 4 more navigators, Native American Navigator, GLBTQ Navigator, and then 2 more domestic violence navigators. So hopefully that'll be a total of 10 of us together by the end of summer. Okay. Các sự thật đó này chỉ có tên trả sai như họ chân chân bảo lý trả cho để chia tiền này ít tu bị sản xuất bỏ là ít chuyện năng xuất bỏ là do ít lúc lan lụa bỏ là do ít lúc còn họ bỏ để là họ xã tạo cho cái ba lần để cho community navigator là vì lý trả là nên họ cái ba chuột thì lý chân chân cho lợi thế người muốn nộp đi đó là cái cần lợi họ xí này thế nào do vì lý trả có bỏ đó để họ nên họ chân chân bảo lý trả Cuộc xã tế này chỉ chẳng hạn cho họ bị xã tế có family có mấy chấm youth na bio and có những bộ tàu để cụ chỉ xã hội tăng luôn á and cụ chỉ xã hội cụ chỉ là nhau system na bio you có hỗ trợ cụ and cụ work within your departments your officers and your crime prevention specialists na to help find additional resources maybe connect the children with like we have embedded social workers here in the precinct. These are connect up with social workers, low community-based resource and take a battle go to menu instead of like who 911. So like go to menu teaching your system not be because sometimes big to menu ma like gucci they like GT low kidu the she low there's on like good more like make a high mental health concern and more ba đó like thằng một thà, and so being help on đó nó, bây giờ để rồi có bảo tàu thì có lúc chế để rồi có yêu bông có lúc chế vô, thì be connect con đâu with housing resources, đúng không? So a lot of stuff that you could see little high criminal matter not be all, and so you yung your issues that you chỉnh chỉnh that she chỉ the high criminal matter, and so go bảo tàu thì your community use pay your community navigators. Just think of it as equal resource, equal connection to services. Còn đó your battle, the community, your people in your community. Cũng có tôi tin rằng nhớ là Minneapolis ít hồ quan nụ chu, ít hồ quan vạn sa, ít họ quan của chỉ vạn sa tao thả được của mà là bây trong không sẽ là trong này chẳng chỉ tao mua cho li và cho workshop là cho làm một cái cho seminar là cái gì là một tháp thiên này chỉ có thể trả thì cho cái trái của cái cho tao có tụ sáng chẳng lúc xí họ là thì còn chín thôi ít tụ chẳng xử là là bây giờ thì là chạy có tập kế sáng là thì là tuần chỉ có là trả chế là chạy có đó cái chủ cho tụ sáng chẳng trong cái trả đó họ kia thì tên bà thì tầm tụ chẳng xử nuôi cho cái tên lên đó cho có thì tiền còn bỏ chỉ cho tạo họ trong kia trong đó là suy chế thì giờ lần đó cóภาษา thì ít họ workshop là seminar là trong liên tạo có họ một cái nhung có cho tu chẳng sự tu chờ qua họ được suy thải develop tạo ít hoàn để cho tôi muốn khi ít lúc suy hở nhất tôi lúc trong nhà là hiện thì chỉ có tên là thì lúc chạy nhung có thì tu chẳng sự này là suy tìm cho tìm chơi tìm mua có yêu cho lại trả này thì chỉ tranh đồ lợi tranh đồ yêu thì chúng ta bằng là các bộ mua cái dạng để các bộ cho họ lựa chọn thì Sure. That's not good. Honestly, I think that's an excellent idea, Michael. Because you build relationship, then within police, with your community, and so that is a really great idea. Kumanda kutu manager Taria, kumanda kutu inspector Adam Tana, because fourth precinct we do have what they call a community space. And being more meetings with the community, in the community space, we have held, I know that crime prevention specialists, they have held a couple of safety meetings in the Beja community space,
And so I do believe that is a really great idea, and I will bring that back to my manager and Inspector Adams. I think chúng ta còn need benefit big community thì có bỏ tạm rồi có your app đi cả your hạt đi cả na. And so for safety concerns, safety reason, I do like that a lot. Yeah. Yeah, trong sinh chỉ còn một thì chỉ ta lên được watch rồi có giáo lực có làm một tổ sở chế đặc biệt là Southeast Asian thì là way to Navigator 我里巴达 system 呢咪係我從way to 錯多講，俾咗幾許多刀啊，啲都正事了，之後嚟咗去俾入邊成呢，俾有nhau嚟家貼俾貼許多刀了，就都正事貼嚟到刀要種，能識到啲那啲，我做了個貼個 blue unit，你就後嚟你如果俾錯了就都就是俾咗嗰啲蒙來一啦，佢咪睇個人要我你 help 得到人 ，especially 人我們呢不是，我做了個路。路後嚟睇下全部需要到人哋個嚟 busy schedule 嗱咗，有時候會叫嗱咗你自己啲咋做路啲工程到啲當天啦，為大家做個段落，你自己啲查實做路個幫助幫我嚟做那啲，然後到到講大家睇，個都是當然理解一啲，一啲零年零字啦，比從紅出嚟，人我們也不是啦，人中們也不是啲，哦，個三條同財務理什麼你去睇啲，一年忙你包括好轉，然後包括路啲，我當你睇用易多呢，啦，好多講呢，個都是當理解個不敢摸得別啦。Yeah, cú tôi sẽ tông nhà trâu ý chi o bê xa ý chua bê trâu ý chi o bê xa ý chua bê. 我真的到了个，我找了个路用的，贴个路用的，被中红说的 appreciate 了，还给了呀，点 shiny 我弄个样哎，我找了你自己把的，不是的，真的，甚至的。这个等于讲，好比你不是谈的，找到我马来西亚不。या तो Southeast Asian Community Navigator 我好累呀到伦敦 Minneapolis เราหมดจวดชัวตอนนี้จีก็ต้องชาอย่าเปลี่ยนมองลอยยาลาขมิ้นที่เขาเรียนya到伦敦 Minneapolis นี่จะให้ลูกมองนี่ตัวสตองยาแต่ตัวมดตอนนี้ละเจ้าอีอชีอเป下一就เปเจ้าอีอชีอเป下一就เปอย่าเดี๋ยวนี้โมเกจะสังนะจียังโมเกจะสังจอเนี่ยรู้ว่าลูกเจเนี่ยย่อไอ้มันนึงฮอว่าเพดเนี่ยเราจิตต้องจะตู้จังสื่อsupport จะเก็บบ้าน的ลูกชาวลูกที่จังสิญญาลุงตรงMinneapolis เนาะเขาบ้านตรงนี้ตรงนี้จะคุณต้องนิทานนี่ตัวถ้าจะจงตัวไปชมห้องจะหลัวที่ลูกนั่งเลยอย่าไปชัวนี่อย่าตัวปอตาเองหรือว่าหรือโอเคว่าเรื่องว่าหรือโอเคญญาลุงตรงMinneapolis กูอย่าตัวปอตัวเตียนนี่อย่าตัวมัวก้าห้องปอก้าห้องเห็นป้าจุกชมห้องเสร็จนี่ชาวเชียเดย์อย่าเดี๋ยวมัวเกิดจะสังจะตู้จังสื่อชิดซ้อนชายผู้ดำมาลิสมัยตรงนิทาน你那么给你写的这还这给那个好好给跑线的那一路他讲我你要这里叫都叫给做训导咯做路我陪我带到咯么给只是到那都讲事咯nên cho你谈你要把到你现在的你去么样你把给到了工程到点一样的股有问题啊这给班要弄成明年不是เราหมู่บ้านตัวนี้จะเนี่ยจะจีสดาเราไม่เป็นสัญญาลงตรงนี้ครับแต่ตัวมันนึงตัวกูเป็นตัวมันตาวตัวมองยาดอกลุ่มตรงนี้plus โอ้โหหรือยาดอกเขานี่จะชิดใจรู้ละเป็นป้าตัวนี้กูเกี่ยวกับกูละตาวกูจะมาลิสมัยละตาวนี่ตัวสตองมาลิสมัยตัวสตองยาเจ้าอีอชีอเป下一就เปหอกูตัวยาเจ้าอีอเปอ下อีเปส่วนเจ้าอีอเปอ下อีเปส่วน到转到亚洲ลุ่มตรงนี้plus เชื่อให้เจ้าให้ที่เกี่ยวกับเขาหูเกี่ยวปอนบัดใส่จานหนอชื่อเกี่ยวว่าที่เกี่ยวปัวเอ๋ยก่อนว่าลุ่มตรงตัวมุขโลnhỏ xí xía rồi lo giờ chia đi gia lo lúc chạy vào ta xin nó chạy xó rồi sẽ đợi trâu tàu là các bạn chỉ tàu thì qua bonfire nó giờ cho trong đi gia lo giờ trâu trong đi gia xứ đá đi gia lo đi gia có thể chỉ kỳ và cũng nhớ cho vào cho trẻ cái là lúa cái và hậu lử mua đó chỉ nó hú được cú tôi sẽ tông giờ trâu i o p o xa o i p sun cũng bằng món này thì họ một trong cái ship bắt chuột xử lý Malaysia thì lử tù tin năngว่าเขาหรือญาติตรงตรงนี้เปล่าเปย์อยู่ป้าเนี่ยหรือเปย์ป้าต่อยาเดี๋ยวป้าจะต่อเปย์มันเทียนหรือตัวป้าตรงนี้อีอย่างก็ดีนะยาเขาไปรู้ส่วนการแล้วยาที่เธอว่าเขาหรือneighborhood community relations department นี่มัวอีลุงห้องการว่าป้าตัวจะนั่งตัวยาเราที่เธอน้อยชุมชนต้องต่อจะกระจายปอแล้วยาสาต้องต่อจะกระจายไอเทียว่าต่อสันซ่านแล้วยาที่ไปสั่งอเมริกาหัว the Office of Immigrant and Refugee Affairs เปย์ยาเขาว่าหรือว่าเกย์ยังมัวได้ชิดเธอสังจรต้องแต่ยาเราที่เธอน้อยในชิปเอาในสาวสันซ่าสาวไปสั่งยาเราที่เธอน้อย
ผู้ตัวเคยกูเตาผู้ต้องละมาสมัยละเตาเป็นมาโมนิทองหมดเตาอย่าเตียนในสาวกีฬาหลัวเนี่ยหาชิปเอาแต่เดียวบ้านเลยจ่าป้าเลยจ่าเที่ยชิปเอาแต่ถ้าก็ตรวจเลยจ่าเราทานเราไปจะว่าเขาเลยเนี่ยรู้จักไม่เนี่ยเพลสไปเอาป้าเนี่ยไปป้าเตากูจงเชื่อแต่ตัวจีเนี่ยชอบว่าจวนเนี่ยตั้งแต่เพิ่งย้อนตอนเด็กเราว่าเจ้าตัวนี้เจ้าเนี่ยจีเที่ยทอก่อนลุ้นดูเพราะจะจ้องอย่าเศร้าchuyển từ phòng công mong cho biết số lần sau tu trong mong sẽ là chỉ hay nhớ lúc trong mình nhớ plus nhớ cho họ từ là ý dạng rồi nhớ tới thì chờ lý à có biết sẽ đến chỉ kiến nó cái nhớ rộng xin chỉ đùa liều nia là rồi cũng bị hùa Michael ya sinh ra WIXK ý chỉ cho dùng họ program lần từ lúc trong mình nhớ plus kia lưu sau tổng chùa họ program hùa cũ lúc trong mình nhớ plus xin chỉ đùa nên giàu nhiều gì xin chỉ đùa đi nhớ rộng